Nâng cao kỹ năng, nguyên tắc 4 năm, end tổng kết. Chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại với kênh Việt Nam Warpath và phần 2 của buổi thảo luận chuyên sâu về nghệ thuật không chiến. Phần 1 về 3 nguyên tắc cơ bản, phân vai này, học skill này, không đứng yên đã nhận được sự hưởng ứng rất nhiệt tình từ mọi người. Điều đó chứng tỏ là không chiến đang là vấn đề được rất nhiều người quan tâm đúng không nào? Và như đã hứa, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vén màn bí mật của 2 nguyên tắc nâng cao cuối cùng, những kỹ thuật tinh túy làm nên đẳng cấp của một phi công thực thụ. Sẵn sàng khám phá những điều hay ho hơn chưa nào? Bắt đầu thôi! Ok, chúng ta sẽ đi thẳng vào nguyên tắc số 4, điệu van xê tử thần, vào trước ra sau. Cái tên nghe khá là kêu đấy, nhưng mà nó phản ánh chính xác bản chất của nguyên tắc này. Đây có thể xem là cái kỹ năng điều khiển vi mô, tức là micromanagement ấy, quan trọng bậc nhất. Nó là cái lằn ranh rõ ràng giữa một người chơi bình thường và một phi công lão luyện đấy. Biết cách điều khiển cả phi đội như một thể thống nhất ấy. Chắc hẳn là có một quy tắc di chuyển phối hợp gì đó đặc biệt giữa hai máy bay đúng không ạ? Có thể tóm gọn cái quy tắc này trong một câu thần chú thôi. Thanh vào trước, đam theo sau. Đam rút trước, thanh che sau. À, Tanh vào trước, đam theo sau. Đam rút trước, tanh che sau. À, nghe cũng xuê tai đấy. Nhưng mà áp dụng cụ thể vào trận chiến thì như thế nào? Chia thành các bước ra sao? chúng ta có thể chia thành hai giai đoạn chính trong một cuộc giao tranh. Giai đoạn 1, tiếp cận và mở giao tranh. Khi mà mình điều khiển phi đội bay về phía địch hoặc là chuẩn bị tấn công ấy, thì nguyên tắc bất di bất dịch là phải cho máy bay tanker bay lên phía trước. À, tanker đi đầu. Đúng rồi, máy bay sát thương thì phải bay theo sát ngay phía sau, giữ một khoảng cách an toàn nhưng mà vẫn phải đủ gần. Mục đích thì rõ ràng rồi, là để con tanker lấy thân mình lấp lỗ châu mai, hứng chịu những phát đạn đầu tiên từ đối phương, tạo lá chắn cho con sát thương mỏng manh hơn ở phía sau. Có đúng không? Hoàn toàn chính xác. Tanker phải là người khai hỏa, hoặc ít nhất là người hứng chịu cái đòn tấn công đầu tiên để thu hút sự chú ý của địch. Nhưng mà cái phần khó hơn ấy, nó nằm ở giai đoạn 2. Giao tranh và quan trọng nhất là rút lui. Đây mới là lúc kỹ năng và sự tỉnh táo được thử thách cao độ này. Khi trận chiến đang căng thẳng và mình nhận thấy cần phải rút lui để bảo toàn lực lượng, tái định vị hoặc đơn giản là thấy không ổn. Thì sao ạ? Chắc chắn là có một cái gì đấy tuyệt đối không được làm ở đây. Tôi linh cảm thế. Linh cảm rất đúng. Cái điều tối kỵ, sai lầm mà rất nhiều người mắc phải, đó là kéo con tanker đang thấp máu về trước khi quyết định rút lui. Cái tâm lý thông thường là thấy tanker sắp hết máu rồi thì phải cứu nó trước tiên. Nghe thì hợp lý mà. Sao lại là sai lầm chết người được ạ? Bởi vì cái hậu quả nó để lại cực kỳ tai hại. Ngay cái khoảnh khắc mà chiếc tanker quay đầu bỏ chạy ấy, thì chiếc máy bay sát thương vốn đang được nó che chắn, bỗng nhiên bị phơi bày hoàn toàn trước hỏa lực của toàn bộ phi đội địch. Ôi không. Không còn ai đỡ đòn nữa, nó sẽ lập tức trở thành mục tiêu số 1 và hứng chọn mọi sát thương luôn. Với lượng máu và giáp mỏng manh như vậy thì việc nó bốc hơi trong một nốt nhạc là điều gần như chắc chắn. Bao nhiêu công sức bảo vệ từ đầu trận coi như công cốc. Trời ơi. Đúng là sai một ly đi luôn cả đội hình. Vậy cái quy trình rút lui chuẩn mực ạ, cái điệu van xe đúng điệu nó phải như thế nào ạ? Quy trình đúng phải là thế này. Đầu tiên, mình phải điều khiển cho máy bay sát thương thoát ly khỏi vùng giao tranh nguy hiểm trước. Cho đam chạy trước. Đúng. Trong khi đó, máy bay tanker, dù có thể đang thấp máu nhé, vẫn phải ở lại, tiếp tục làm bao cát, cố gắng cầm chân địch, thu hút hỏa lực thêm vài giây ngắn ngủi thôi, nhưng mà vô cùng quý giá. Chỉ khi nào máy bay sát thương đã bay ra đủ xa, đến một vị trí tương đối an toàn rồi, thì lúc đó mình mới điều khiển nốt con tanker rút về theo. Đó chính là ý nghĩa của vế sau, đam rút trước, tank che sau. Hiểu rồi. Phải có sự hy sinh nhất định từ tanker, chấp nhận để nó chịu thêm chút sát thương để đảm bảo an toàn cho nguồn sát thương chính rút lui. Đúng là một điệu nhảy đầy tính toán và đòi hỏi sự bình tĩnh. Quá hay. Giờ đến nguyên tắc cuối cùng, nghe có vẻ rất đời thường này. Nguyên tắc số 5. Thấy thơm thì húp, thấy thối thì chạy. À, nguyên tắc này nghe thì có vẻ đơn giản, như một lẽ tự nhiên thôi. Nhưng mà để thực hiện nó một cách hiệu quả trong thực chiến ấy, lại đòi hỏi khả năng quan sát tình huống cực kỳ nhạy bén và sự quyết đoán trong việc ra quyết định. Nó là cả một nghệ thuật đọc trận đấu đấy. Vậy thơm ở đây được hiểu là những tình huống như thế nào ạ? Thơm chính là những lúc mà phi đội của mình đang nắm giữ lợi thế rõ ràng. Ví dụ nhé, số lượng máy bay của mình áp đảo đối phương này, chất lượng đơn vị vượt trội hơn hẳn này, hoặc là may mắn bắt lẻ được một vài máy bay địch đang đi lạc chẳng hạn. Trong những cái tình huống thuận lợi như vậy, điều cần làm là phải biết cách tận dụng triệt để. Tức là phải tấn công dồn dập, không cho nó kịp thở, kiểu như thừa thắng xông lên, phải khô máu đến cùng để diệt gọn mục tiêu. Gọn gàng nhất.
Đừng chần chừ, đừng để đối phương có cơ hội câu giờ, gọi viện trợ hay là chạy thoát về căn cứ. Phải húc trọn cái lợi thế đó, không để lãng phí. Ngược lại, thế nào thì được coi là thối? Nghe từ này đã thấy không ổn rồi. Thối là những tình huống mà trực giác mách bảo mình có điều gì đó không ổn, hoặc là tình thế rõ ràng là bất lợi. Ví dụ như đang bay yên lành thì đột nhiên bị 2-3 phi đội địch từ các hướng khác nhau cùng lao vào úp sọt này. Hoặc là mình quan sát thấy lực lượng địch tập trung đông hơn hẳn. Hoặc đơn giản là cảm thấy đội hình địch nó quá mạnh, đánh không lại. Những lúc là ngửi thấy mùi thối như vậy thì nên làm gì ạ? Cố gắng chống trả, gọi thêm người hay là... Không, phản xạ đầu tiên và duy nhất trong những tình huống bất lợi như vậy phải là chạy ngay lập tức. Bỏ ngay cái tư tưởng cố đấm ăn xôi, cố gắng nán lại bắn thêm vài viên đạn để gỡ gạc, hay là ảo tưởng về một pha lật kèo thần thánh nào đó đi. Tại sao lại phải dứt khoát đến thế à? Nhỡ đâu mình đánh hay mình lại thắng thì sao? Bởi vì trong một trò chơi chiến thuật như Warpath ấy, việc bảo toàn lực lượng là ưu tiên hàng đầu. Nó quan trọng hơn rất nhiều so với việc ăn thua vài mạng lẻ. Mất đi một phi đội máy bay không chỉ đơn thuần là tốn tài nguyên sửa chữa, mất thời gian hồi sinh đâu, mà nó còn làm suy yếu nghiêm trọng sức mạnh tổng thể của cả liên minh trong những trận chiến lớn mang tính quyết định nữa. Còn máy bay là còn tiền, còn sức mạnh cho trận sau. Một quyết định tham lam, một pha xử lý thiếu dứt khoát khi gặp bất lợi hoàn toàn có thể biến một thế trận đang cân bằng thành một trận thua muối mặt đấy. Đúng là biết địch biết ta, trăm trận không nguy. Phải lượng sức mình, biết lúc nào nên cương, lúc nào nên nhu. Đó chính là tinh túy của nguyên tắc số 5. Luôn tỉnh táo đánh giá tình hình và hành động phải thật quyết đoán, hoặc là tấn công tổng lực, hoặc là rút lui ngay lập tức, không có nửa vời. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi hết chặng đường, khám phá trọn vẹn 5 nguyên tắc vàng để nâng tầm kỹ năng không chiến trong Warpath rồi. 1. Phân vai tanker sát thương. 2. Học skill đúng mục đích. 3. Luôn di chuyển, không đứng yên. 4. Vào ra hợp lý theo thứ tự tank dam. Và 5. Biết tiến biết lùi, thấy thơm thì hút, thấy thối thì chạy. Nắm vững và vận dụng thành thạo 5 nguyên tắc này, có thể nói mọi người đã sở hữu một cái bộ khung chiến thuật không chiến cực kỳ vững chắc và hiệu quả rồi. Tuy nhiên, lý thuyết là một chuyện, thực hành mới là điều quan trọng nhất. Chắc chắn rồi, nghe phân tích thì gật gù vậy thôi, chứ phải vào trận thực tế, tự tay điều khiển, trải qua những pha xử lý lỗi, những trận thua tức tưởi thì mới thực sự thấm và biến kiến thức thành kỹ năng của mình được. Chính xác, sẽ cần rất nhiều thời gian luyện tập đấy, có thể là hàng chục, thậm chí hàng trăm trận không chiến để biến những nguyên tắc này thành phản xạ tự nhiên. Đừng vội nản lòng nếu mà thua liên tục trong thời gian đầu nhé. Hãy kiên trì áp dụng, quan sát và rút kinh nghiệm sau mỗi trận đấu. Đúng vậy, thất bại là mẹ thành công mà. Quan trọng là hiểu được tại sao mình thua, mình sai ở đâu trong 5 nguyên tắc này để sửa chữa và tiến bộ hơn. Nếu anh em thấy buổi thảo luận chuyên sâu này bổ ích, đừng quên tặng tôi một like để tôi có thêm động lực nhé. Và một share để chia sẻ kiến thức này đến nhiều anh em khác nữa. Và quan trọng nhất, hãy nhấn subscribe kênh VN Warpath và bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hướng dẫn chuyên sâu hơn trong tương lai nhé. Tiện đây thì anh em đang gặp khó khăn nhất ở nguyên tắc nào trong 5 nguyên tắc vừa rồi? Hay là có mẹo không chín nào khác độc đáo, hiệu quả hơn muốn chia sẻ với cộng đồng không? Hãy để lại bình luận ở phía dưới nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận và học hỏi thêm. Cảm ơn anh em rất nhiều và hẹn gặp lại trên bầu trời của Warpath.